anh cảnh sát đã tới. Con trai lớn đi ra chào. Sau đó anh kể với anh cảnh sát chuyện Nasima gặp phải hôm qua. Anh nói dẫn Nasima đi thăm con, nhưng Soja không cho vào, còn đuổi cô ra ngoài. Sau đó tiếp tục gây khó dễ. Anh cảnh sát chưa hiểu rõ, nên bảo anh nói kỹ hơn. Con trai lớn nói, trước đây họ sống chung với Soja. Vì mâu thuẫn nên bị đuổi ra ngoài, nhưng các con vẫn ở trong nhà. Hôm qua Nasima nhớ con nên tới thăm. Soja đóng cửa không cho gặp, còn đưa ra yêu cầu quá đáng, đòi nộp tiền sinh hoạt mới cho gặp con. Nasima giải thích với cô ta thì bị làm khó. Anh mong xử lý theo quy định. Anh cảnh sát nói, nếu đúng sự thật sẽ xử lý theo quy trình. Con trai lớn nói, họ bị đuổi ra ngoài, hiện chỉ có thể ở lều. Những gì anh nói đều là thật, mong sớm giải quyết. Anh cảnh sát nói, không thể chỉ nghe một phía, cần gặp Soja xác minh. Bảo anh dẫn đi. Con trai lớn đồng ý, dẫn anh tới gõ cửa. Cửa mở ra, người mở cửa là Soja. Trước mặt anh cảnh sát, Soja vẫn lớn tiếng, không cho họ vào sân. Con trai lớn chỉ vào cô ta, nói cô luôn đối xử như vậy. Soja khăng khăng nói nhà là của mình, không cho Nasima vào. Anh cảnh sát yêu cầu bình tĩnh để làm rõ sự việc. Soja không nghe, còn đuổi Nasima ra ngoài, bắt rời khỏi sân. Lần này Soja cố tình tự ngã xuống. Trước đây thường là Nasima, nhưng lần này là Soja. Rõ ràng có tính toán. Cô ta quay sang nói, luôn bị Nasima và con trai lớn làm khó, muốn được đứng ra giải quyết. Anh cảnh sát nói, chính cô là người đuổi theo trước, tôi đã thấy rõ. Lần này Soja không được banh, cú ngã không có tác dụng. Cô ta diễn quá lộ. Anh cảnh sát lấy ghi chép ra, hỏi Soja, hôm qua có cấm Nasima gặp con không? Có khóa cửa nhốt con không? Và có gây khó dễ không? Nếu có sẽ bị xử lý. Soja không thừa nhận. Ông bố chồng lại banh, nói Soja không nhốt trẻ, chỉ là không cho xem. Con trai lớn nhắc ông đừng thiên vị. Soja lại ngăn cản. Ông bố chồng và Soja phối hợp rất nhịp. Anh cảnh sát yêu cầu gọi trẻ ra để hỏi trực tiếp. Soja nói trẻ đang ngủ, rồi lại lớn tiếng với Nasima, bắt cô im lặng, nói là trẻ không muốn gặp, không phải cô ta nhốt. Anh cảnh sát nói, phải để trẻ tự nói, yêu cầu đưa trẻ ra, nếu không sẽ tự vào kiểm tra. Con trai lớn cũng yêu cầu đưa Lee Min Ho ra. Dưới sự thúc giục, Soja mới chịu vào phòng, đưa trẻ ra ngoài. Trong lúc đó, anh cảnh sát hỏi ông bố chồng, việc ở lều có phải do Soja gây ra không? Ông nói Soja đã biết sai, còn khuyên con trai lớn về ở, nhưng anh không đồng ý, không thể trách Soja. Con trai lớn nói, ông đừng bao che, càng bảo vệ càng hại cô ta. Lúc này bà mẹ chồng đi ra, nói với anh cảnh sát là Lee Min Ho đang ngủ, không có chuyện bị làm hại. Nasima lo lắng hỏi lại, có chắc là con ổn không? Bà mẹ chồng nói, Lee Min Ho rất khỏe, chính bà dỗ ngủ, bảo Nasima yên tâm, gần đây bà đã thay đổi. Nasima cũng tin lời bà. Soja từ phòng đi ra, lớn tiếng với bà mẹ chồng, nói bà đứng về phía Nasima. Nasima giải thích, bà chỉ nói tình trạng của con. Soja nói, sẽ không cho Nasima biết bất kỳ chuyện gì về con. Soja ngày càng quá đáng, dựa vào ông bố chồng chống lưng. Ngay trước mặt anh cảnh sát cũng vậy. Mọi người mong Soja bị xử lý, đừng tiếp tục gây rối. Bà mẹ chồng và con trai lớn đều yêu cầu xử lý Soja. Soja nói, mình còn phải chăm song sinh, nếu bị đưa đi, sẽ không ai chăm sóc. Con trai lớn bảo đừng nghe cô ta luôn lấy song sinh ra làm cớ. Soja quát anh im đi, nói đó là con của mình, anh không có quyền can thiệp. Mỗi lần đến lúc quan trọng, Soja đều lôi song sinh ra nói. Anh cảnh sát gọi riêng con trai lớn, hỏi nếu xử lý Soja, ai sẽ chăm song sinh, bảo anh suy nghĩ kỹ. Con trai lớn nói, song sinh là con của Abu, không phải của anh, nên anh không có trách nhiệm. Anh cảnh sát nói quan hệ quá phức tạp, không có thời gian tìm hiểu. Dù là con ai, cũng cần nghĩ cho bọn trẻ. Cậu đưa ra cách giải quyết, yêu cầu Soja viết cam kết, không cản Nasima gặp Lee Min Ho. Nếu đồng ý thì không xử tiếp, nếu không sẽ xử lý. Con trai lớn suy nghĩ, rồi đồng ý phương án này. Anh cảnh sát đi nói chuyện với Soja, trình bày yêu cầu. Soja không chịu viết,
còn nói sẽ ra ngoài làm việc, để Song Sinh ở nhà cho con trai lớn trông. Cô ta nói vậy, vì thấy con trai lớn mềm lòng. Nasima nói, Song Sinh không phải con anh không cần chăm. Con trai lớn hiểu ra, đồng ý để xử lý Soja. Song Sinh để ông bố chồng trông. Soja hoảng sợ, nói con trai lớn vô trách nhiệm, không quan tâm con. Con trai lớn nói đi tìm Abu. Abu mới là cha ruột. Soja nói đã lấy con trai lớn, anh phải chịu trách nhiệm. Cô ta đi làm, bắt anh trông Song Sinh. Con trai lớn kiên quyết từ chối. Ông bố chồng lo lắng, sợ không ai trông Song Sinh, ép Soja ký cam kết, không ký sẽ bị xử lý. Soja có đường lui, nên ký tên, dù không bị đưa đi, nhưng cũng bị cảnh cáo. Con trai lớn và Nasima rời đi. Anh cảnh sát dặn Soja, nếu tái phạm sẽ bị xử lý, nói cô tự biết chừng mực. Anh cảnh sát rời đi. Ông bố chồng nói, chính ông đã xin giúp cho Soja, bảo cô nhớ ơn. Ông lại tạo ân tình, buộc Soja mang nợ. Ông bố chồng rất tính toán, Soja không bị đưa đi, ít nhất thì Soja cũng đã sợ. Cô ta trốn trong phòng và không ra gây rối. Con trai lớn tranh thủ lúc Soja không ở sân, giờ kho lấy bếp nấu ăn. Lần này anh cũng có chút thu hoạch. Anh nói với Nasima dựng lều ở đây, chỗ này lạnh lại không có nắng, nên muốn đổi vị trí lều. Nasima đồng ý. Hai người chuyển đồ ra sát tường, rồi lấy sảng chỉnh lại mặt đất. Nasima cũng qua phụ giúp. Con trai lớn nói dựng lều ở đây, vừa ấm hơn lại tránh xa Soja. Sau khi dựng xong lều, anh sẽ vào kho lấy thêm đồ. Nasima hơi lo, sợ lát nữa lấy đồ sẽ bị Soja thấy, nên bảo anh đi ngay bây giờ. Con trai lớn bảo cô yên tâm, khi nào cũng có thể lấy đồ, đợi chỉnh xong đất sẽ đi lấy bột mì. Nasima không hiểu lắm, anh đành đồng ý chỉnh xong đất rồi mới đi. Người quay phim vào phòng khách, thấy Soja đang dọn dẹp. Cô ta thấy cửa ngoài mở, liền hỏi ai tới, rồi bỏ việc ra xem. Người quay phim nói do mình quên đóng cửa, bảo Soja cứ tiếp tục dọn. Soja nói, anh ta nói bừa, chắc chắn là con trai lớn tới. Cô ta mở cửa sổ nhìn ra, quả nhiên là con trai lớn. Soja hỏi anh vào làm gì, bảo anh đi ngay. Con trai lớn nói, mình vào tìm ông bố chồng, bảo Soja đừng xen vào. Soja nói, anh không phải tìm ông, mà là tới lấy đồ, nếu không đi cô ta sẽ đuổi. Con trai lớn không giấu nữa, nói mình tới lấy bột mì, lấy xong sẽ đi. Soja nói, lúc rời đi anh không mang bột, giờ thì đã muộn, đồ trong kho không còn là của anh. Con trai lớn hỏi cô ta có vấn đề sao, bột mì rõ ràng là anh mua, sao lại thành của Soja? Soja nói, nếu dám lấy bột thì cô ta sẽ làm lớn chuyện. Con trai lớn đẩy nhẹ cô ta ra, bảo đừng quá đáng. Hai người lại cãi nhau. Hôm qua, anh cảnh sát suýt xử lý Soja, cô ta còn ký giấy cam kết. Vậy mà mới một ngày, Soja lại ngang ngược, không cho con trai lớn vào sân, cũng không cho lấy bột. Con trai lớn quá nhún nhường. Không lạ khi Soja coi thường anh phản ứng rất yếu. Soja còn khỏe hơn anh. Con trai lớn buộc phải xin dừng. Soja nói, không có chuyện đó, chỉ cần anh vào sân là cô ta gây chuyện. Con trai lớn bảo cô ta dừng lại, muốn nói chuyện đàng hoàng. Soja ném chổi lên giàn nho, rồi nói với anh, muốn nói chuyện thì tự leo lên lấy chổi xuống. Cô ta còn chốt cửa kho lại, không cho anh lấy bột, rồi nói tiếp, hoặc leo lên lấy chổi, hoặc rời khỏi sân. Con trai lớn nói, sẽ vào tìm ông bố chồng, lại bị Soja chặn. Soja nói, ông bố chồng đã nói không còn nhận anh, vì anh không nộp tiền sinh hoạt, nên sẽ không gặp nữa. Có chuyện gì thì nói với cô ta có thể quyết thay. Soja nói ngày càng quá. Người quay phim xác nhận ông bố chồng không nói vậy. Soja liền quay sang gây khó dễ, đuổi người quay phim đi. Con trai lớn hỏi cô ta định cãi với tất cả sao? Cãi với hàng xóm, cãi với anh cảnh sát, giờ lại cãi với cả người quay phim. Soja nói, cô ta cãi với ai không liên quan đến anh. Tóm lại không nộp tiền sinh hoạt thì không được vào sân. Con trai lớn nói, không tranh cãi với người vô lý. Anh lấy cây chổi khác rồi rời đi. Soja lại gây khó dễ với người quay phim, nói sau này cô ta nói chuyện thì đừng xen vào. Người quay phim không muốn tranh cãi nên cũng rời đi. Soja còn đuổi theo, bắt con trai lớn bỏ chổi xuống. Anh không để ý.
Soja ném đồ về phía anh vẫn không phản ứng. Soja lại ném đồ về phía Nasima, cô ta muốn mọi người đều sợ mình, muốn áp đảo tất cả. Soja thật sự gây rối, một mình làm đổ cả lều của con trai lớn. Con trai lớn và Nasima đứng nhìn, thấy họ không ngăn cản. Soja càng làm quá, cô ta tới chỗ để đồ của họ, ném đồ tung khắp nơi, còn nói đồ đó là của mình. Lúc này họ mới ra ngăn lại, nhưng Soja đã quen rồi. Cô ta biết họ không dám làm gì, nên tiếp tục ném đồ, rồi nghênh ngang bỏ đi. Con trai lớn nên rời khỏi đây sớm, không thể tiếp tục ở đây. Soja muốn đến thì đến, muốn đi thì đi, lại còn làm loạn mọi thứ. Đi xa rồi Soja còn quay lại nói, sau này vẫn sẽ quay lại, bảo con trai lớn chuẩn bị sẵn. Con trai lớn chỉ nói, làm vậy sẽ bị hàng xóm chê cười, anh vẫn quá nhún nhường. Soja nói, cô ta quen rồi, không sợ người khác cười, cho tới khi đuổi được anh đi. Khi Soja đi khuất, con trai lớn mới nhặt lại đồ bị ném. Soja lại quay lại ném đồ, suýt trúng con trai lớn. Cuối cùng Soja cũng đi, con trai lớn tiếp tục chỉnh đất. Mặt đất được dọn xong, hai người dựng lại lều. Con trai lớn lấy chăn phủ lên, họ vẫn quyết định ở lại, tiếp tục sống trong lều. Dọn xong mọi thứ, con trai lớn cũng đói. Anh bảo Nasima đi lấy nước nấu ăn. Nasima không dám đi, sợ lại gặp Soja. Anh bảo cô sang nhà hàng xóm lấy nước, như vậy Soja sẽ không thấy. Nasima đồng ý. Cô mang bình sang nhà hàng xóm lấy nước. Một lúc sau quay lại, con trai lớn hỏi hàng xóm có nói gì không. Nasima nói họ thấy Soja tới gây rối, nên bảo họ sau này cứ sang đó lấy nước, cần đồ gì cũng có thể mượn. Con trai lớn nói hàng xóm còn tốt hơn ông bố chồng, sau này sẽ không nộp tiền sinh hoạt nữa. Nasima bảo anh đừng quan tâm ông nữa, chỉ cần sống tốt cuộc sống của mình, ông có việc thì cứ tìm Soja. Nói xong Nasima bắt đầu nấu ăn. Con trai lớn tiếp tục xới đất. Anh nói trời ngày càng lạnh, thợ xây cũng nghỉ hết, nên muốn dọn đất gọn gàng, dựng chỗ ở tạm tại đây. Nasima đồng ý và bảo anh đừng chỉ nói suông. Con trai lớn quyết định tự tay xây nhà. Anh nói với Nasima lần này sẽ làm thật, sẽ không kéo dài thêm nữa, bảo Nasima hãy tin anh. Nhưng công việc hiện tại vẫn không thể bỏ, chỉ có thể xây nhà lúc rảnh. Nasima vẫn nói anh đang trì hoãn. Giờ trời đã lạnh, ban đêm ngủ trong lều rất khó chịu, các con cũng không ở cùng, đáng lẽ anh nên xây nhà từ sớm. Nhưng anh cứ kéo dài mãi. Con trai lớn nói sẽ chứng minh ngay rằng anh không hề trì hoãn. Nói xong liền đi sang bãi đất trống. Anh quan sát một lúc, rồi nói sẽ xây nhà tại đây, xây một căn lớn hơn kho, đủ cho cả gia đình cùng ở. Vừa nói xong, anh thấy tường nhà hàng xóm bị thủng. Anh nói sẽ vá lại ngay, tránh để hàng xóm hiểu lầm. Anh nhặt 2 viên gạch dưới đất, lấp lại lỗ thủng. Lỗ trên tường đã được vá. Nasima cũng nấu xong cơm, gọi anh vào ăn trước. Con trai lớn đi rửa tay, rồi vào lều ăn cơm. Cơm chưa ăn xong, Soja lại xuất hiện, ném đồ vào trong lều, bắt con trai lớn giao ra những đồ bếp lấy từ kho, còn nói nếu không giao thì không cho họ ăn cơm, rồi lật đổ bình nước, dập tắt bếp lửa bên cạnh. Soja rõ ràng không chịu buông tha. Con trai lớn tức giận bước ra nói, những đồ này là của họ, không liên quan đến Soja. Nhưng Soja không nghe. Nasima không chịu nổi nữa, cô tiến lên ngăn Soja. Lúc này con trai lớn mới hỗ trợ. Anh hỏi vì sao Soja cứ gây chuyện. Họ đã dọn ra ngoài rồi. Soja nói, ông bố chồng bảo cô ta đuổi họ. Con trai lớn không tin. Anh nói, ông không thể làm vậy, bảo Soja mau rời đi, đừng quấy rầy bữa ăn. Soja khẳng định chính ông bảo làm vậy, chỉ cần không nộp tiền sinh hoạt, cô ta sẽ tiếp tục tới gây rối. Người quay phim khuyên hỏi ông bố chồng xem có đúng không. Soja bảo đừng xen vào, cô ta đại diện cho ông. Con trai lớn nói, họ đã ở lều rồi, còn nộp tiền sinh hoạt gì nữa. Soja nói, bắt buộc phải nộp. Người quay phim nói sẽ đi hỏi ông, xem ông có nói vậy không. Soja bảo cứ đi hỏi, ông đúng là đã nói như vậy. Cuộc sống của vợ cả ngày càng khá hơn. Abu đi làm mấy ngày lại mang đồ về, vật tư mang về rất nhiều, không chỉ có trái cây, mà còn cả một bao đồ. Vợ cả thương Abu, giúp anh nhận lấy đồ. Con gái nhỏ thấy có trái cây, không chờ được đã chạy tới. So với Nasima, cuộc sống của vợ cả thật yên ổn. Ít nhất họ không bị Soja gây khó. Abu cũng biết lo cho gia đình hơn.
Abu bế con gái nhỏ lên hôn liên tục, rồi lại bế con gái lớn, nói có mang đồ ăn vặt cho con. Vợ cả mở túi bên cạnh xem, hóa ra là lúa mì. Abu nói, anh mang lúa mì về, vì gà trong nhà sắp đẻ trứng. Bảo vợ cả lấy cho gà ăn, để bọn trẻ có trứng ăn. Abu tính toán rất chu đáo. Vợ cả lấy lúa mì đi cho gà, quay lại thấy trứng dưới đất. Cô rất vui mừng, gọi Abu tới xem. Bọn trẻ cũng rất vui. Cuối cùng cũng có trứng ăn. Vợ cả vào chuồng gà tìm thêm, xem còn trứng không. Tìm một vòng cũng không có thêm. Dù chỉ có một quả, cô vẫn rất vui. Cô cất trứng đi, rồi quay lại lấy đồ Abu mang về. Abu và con gái lớn cũng phụ giúp. Khi con gái lớn lấy trái cây, lỡ làm đổ lúa mì ra đất, lúa mì rơi vãi khắp nơi. Abu đưa con gái lớn sang một bên, bảo vợ cả gom lúa lại. Anh buộc lại bao, rồi mang vào kho. Vợ cả gom xong lúa, lấy trái cây bày ra đĩa, mang ra cho mọi người ăn. Abu bóc quýt cho bọn trẻ, cũng mời người quay phim ăn. Người quay phim hỏi Abu, cuộc sống của anh tốt hơn con trai lớn nhiều. Giờ ngày nào anh ấy cũng bị Soja làm phiền, đến mức không làm việc nổi. Abu nói, con trai lớn nên rời xa Soja, nếu không sẽ chẳng có ngày yên ổn. Người quay phim nói, con trai lớn không đi được, vì đang chuẩn bị xây nhà. Abu nói, gần đây con trai lớn khó xây được nhà, vì trời đã lạnh, thợ xây đều nghỉ hết, muốn xây chỉ có thể tự làm. Abu nói với vợ cả chuyện không hay, do thời tiết lạnh, việc xây dựng đã tạm dừng, sau này anh chỉ có thể làm việc khác, nhưng bảo vợ cả yên tâm, anh sẽ không lười. Không lạ, khi con trai lớn không tìm được thợ xây, hóa ra đều nghỉ cả. Người quay phim hỏi Abu, anh có sang giúp xây nhà không? Abu nói cũng muốn, nhưng sợ Soja nhìn thấy, lại rắc rối thêm, nên quyết định không giúp. Con trai lớn không nên xây nhà gần ông bố chồng. Abu dám chắc anh ấy khó mà xây xong, chỉ riêng Soja đã đủ làm anh mệt. Người quay phim nói, không chỉ Soja gây rối, mà cả ông bố chồng cũng nhúng tay. Ông cứ đòi tiền sinh hoạt, con trai lớn không đưa, ông liền để Soja sang quấy phá. Abu nói với người quay phim, nghe vậy anh càng không dám về, rời khỏi đó là đúng. Nếu anh quay lại, ông bố chồng cũng sẽ đòi tiền. Anh dặn người quay phim, đừng nói nơi họ đang ở, ngay cả con trai lớn, vì sợ anh ấy chia tiền sinh hoạt, rồi nói địa chỉ cho ông. Người quay phim nói chưa được phép, anh sẽ không nói. Vợ cả ăn xong trái cây, bảo Abu nghỉ ngơi trước. Cô tiếp tục dọn dẹp trong nhà, sau đó đứng dậy cầm hành lý của Abu, mang vào phòng ngủ, rồi đi ra ngoài, thu quần áo đã phơi khô. Tiếp đó nối vòi nước vào máy giặt, bắt đầu giặt đồ. Vợ cả tuy không đi làm, nhưng ở nhà cũng không hề rảnh. Mọi việc trong nhà đều gọn gàng, các con cũng sạch sẽ tươm tất. Abu đã rất mãn nguyện. Abu và các con cũng ăn xong trái cây. Anh gom rác bỏ vào thùng, rồi ra ngoài phụ vợ cả dọn dẹp. Anh chuyển lại vị trí giàn phơi, chuẩn bị sang giặt đồ. Vợ cả nhanh tay ngăn lại, nói với Abu, anh vừa về nên nghỉ ngơi trước đi, việc giặt đồ để cô làm. Abu vào phòng khách chơi cùng các con, cùng chơi trò chơi gia đình. Người quay phim thấy Nasima đáng thương, nhân lúc Soja không có trong sân, anh lấy chăn và gối cũ trong kho, mang sang cho Nasima. Nasima nhận chăn và cảm ơn, rồi mang vào trong lều. Lúc này con trai lớn mới thức dậy. Người quay phim hỏi có lạnh không? Con trai lớn nói, trong lều đúng là lạnh, nhưng hiện giờ chưa có cách khác, họ chỉ có thể ở tạm trong lều. Anh cảm ơn vì đã mang chăn tới. Người quay phim khuyên nên sớm xây nhà, không thể để Nasima chịu khổ mãi. Con trai lớn nói anh sẽ xây nhà, nhưng hôm nay thì không được, hôm nay anh phải đi làm. Rõ ràng anh không đáng tin bằng Abu. Con trai lớn thu dọn đồ không ăn cơm, mặc áo chuẩn bị đi, nói với Nasima là anh đi làm đây, vì hôm qua anh không đi làm, anh sợ bị chủ sa thải. Nasima nói đi làm là việc tốt, nhưng đừng quên chuyện xây nhà. Con trai lớn nói, anh biết rồi, sẽ không để Nasima thất vọng. Anh lại hỏi Nasima, có cần anh mang thêm vật tư về không? Nasima nói, không nên để nhiều đồ trong nhà, kẻo Soja nhìn thấy. Con trai lớn nghe xong thì rời đi. Đi được vài bước anh lại quay về. Nasima hỏi có chuyện gì? Anh nói thấy nhà chưa có bếp nấu, không muốn Nasima vất vả, nên định xây tạm một bếp. Nasima nói, việc này cô cũng làm được, nhưng anh đã quay lại thì để anh làm, rồi chỉ cho anh chỗ có gạch, bảo anh đi bê gạch. Anh chọn những viên gạch to, vì không có xi măng, dùng gạch to sẽ chắc hơn. Gạch được mang đủ.
Nashima phủi bớt đất trên gạch. Con trai lớn xếp gạch lại ngay ngắn. Nashima nhóm lửa nấu ăn. Con trai lớn bảo không cần. Anh đang vội. Bảo cô nấu xong tự ăn. Anh rửa tay, cầm túi chuẩn bị đi. Anh dặn người quay phim giúp trông chừng Nashima, đừng để cô bị Soja gây khó. Nếu có chuyện thì báo anh sẽ về giải quyết. Con trai lớn rời đi. Nashima bắt đầu đun nước, nhưng bếp tạm khe hở quá lớn, ấm nước cứ bị trượt xuống. Người quay phim đề nghị mượn chân kiềng. Nashima từ chối. Cô không muốn gặp Soja. Cô muốn sang nhà hàng xóm mượn. Không phải không muốn gặp, mà là sợ bị Soja gây khó. Nashima sang nhà hàng xóm mượn kiềng. Nhà hàng xóm chỉ có một bé gái. Cô bé không biết kiềng để đâu, bèn lấy 2 thanh sắt đưa cho, bảo dùng tạm trước, đợi bố về sẽ tìm sau. Nashima nói, thanh sắt cũng dùng được. Cô cảm ơn rồi rời đi. Đúng là một cô bé tốt bụng. Nashima đặt thanh sắt lên bếp, rồi đặt ấm nước lên, bắt đầu nấu ăn. Soja bảo ông bố chồng nghĩ cách, vì trong nhà không còn vật tư, chỉ còn bánh nướng làm từ bột của con trai lớn. Ông bố chồng nói, con trai lớn không nộp tiền. Ông cũng bó tay, sau này vật tư để Soja tự lo. Bà mẹ chồng bảo ông đón con trai lớn về, như vậy mới có đồ dùng. Ông nói mình đã nói rồi, nhưng họ không chịu về. Họ muốn ở nhà nhỏ, nhưng Soja lại không đồng ý. Người quay phim hỏi ông, hôm qua Soja nói, ông đã giao quyền trong nhà cho Soja, có đúng không? Hôm qua Soja lại đi đuổi họ. Ông nói con trai lớn không nộp tiền sinh hoạt, nên ông không quản nữa. Chỉ cần Soja đòi được tiền, ông sẽ giao quyền cho cô ta. Bà mẹ chồng nói với ông, trong nhà vẫn nên để ông làm chủ. Nhà loạn thế này cũng do ông mà ra. Soja giao cặp song sinh cho bà mẹ chồng, nói mình đi thu quần áo phơi. Ông dặn Soja, thu luôn cả đồ của ông. Soja nói, đồ ông chưa giặt. Ông tức giận nói vài lời khó nghe. Ông nói, giờ Soja không giặt đồ cho ông nữa. Soja ra sân, thu quần áo của mình và cặp song sinh, cầm vào phòng ngủ. Lúc này ông đi ra, hỏi sao không giặt đồ cho ông. Soja nói, không thấy đồ của ông. Người quay phim nói với ông, đồ của ông vẫn để dưới đất. Ông tức giận trách Soja. Ông nói, trước đây khi chưa đuổi con trai lớn, Soja luôn giặt đồ cho ông, còn nói sẽ chăm sóc ông. Giờ đến đồ cũng không chịu giặt. Soja bảo ông mang đồ đi nhờ Nashima. Ông nói đã đuổi họ đi rồi, sao còn mặt mũi nhờ giặt. Nếu Soja không giặt, ông sẽ đuổi Soja ra kho và đón con trai lớn về. Soja nói, cô ta không ở kho. Ông lại trách mắng cô ta. Bị trách cũng là do Soja tự chuốc, chỉ muốn hưởng lợi mà không muốn làm. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn ở các phần sau.